cùng. Cắt thêm như leo nữa nha. Không cần cắt nó đứt luôn. Rất nhiều. Vậy là hôm nay chỉ có con màu đen là chưa đẻ thôi. Sẵn giới thiệu với mọi người luôn. Đây là Coco nè. Đây là Crow. Đây là Dairy Cattle. Đó là Snow White. Đó là Big Head. Con gà đầu bự. Big Head.